Xin chào mọi người, mình là Đặng Nguyên Bình, thuộc đội thi cùng AI tiến tới tương lai. Mình là sinh viên năm 3 Đại học Bách khoa Hà Nội ngành kỹ thuật điều khiển, tự động hóa. Đến với cuộc thi AI thực chiến, với mong muốn được cơ hội tiếp cận với những công nghệ hiện đại, có thêm kiến thức, hiểu biết về thị trường AI trong và ngoài nước Việt Nam, hướng tới một tương lai công nghiệp hóa, hiện đại hóa, tự động hóa. Đội cùng AI tiến tới tương lai sẽ cố hết sức mình không chỉ trong cuộc thi AI thực chiến mà còn lan tỏa tinh thần học hỏi, thi đua, cố gắng tìm hiểu những kiến thức mới, công nghệ mới, kỹ thuật mới.